Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Biến đổi toàn cầu, 7,8 tỷ người trên ngôi sao xanh đều đưa đến không gian không thích hợp cho sự sống của con người. Đâm lầy vào vùng đất ngập nước không lên rừng hoang dã nơi có hổ, báo và sói. Thậm chí có những tảng băng cực lạnh duy trì dưới âm 60 độ. Bị ném vào trong sa mạc ngay cả cây cỏ cũng không có. Ngay khi anh đang bối rối, một giọng nói trên bầu trời vang lên. Tôi là ngôi sao xanh mẹ của các cậu. Vì một số lý do riêng, tôi sẽ không thể bảo vệ mọi người được nữa. Thế giới này cứ 7 ngày thảm họa thiên nhiên sẽ xảy ra một lần. Thảm họa đầu tiên là cực đêm, nhiệt độ thấp nhất là âm 60 độ. Vì vậy, nhất định nhanh chóng tìm nơi trú ẩn càng sớm càng tốt. Ban ngày thu thập mọi thứ vật dụng có thể. Sau khi trời tối đừng rời khỏi nhà. Mọi người phải nhanh chóng nâng cấp nhà lên thành thành trì. Chỉ có thành trì mới đưa các ngươi vào thế giới này. Có một chỗ đứng. Các con đừng sợ. Tôi sẽ hy sinh mạng sống của mình để cầu nguyện cho mọi người. Lời nói vừa rơi xuống, một luồng ánh sáng xanh phát ra trên bầu trời. Vô số ánh sáng xanh nhỏ bay theo mọi hướng, rơi vào tất cả người ngôi sao xanh. Trong khoảnh khắc màu xanh vào cơ thể, một bảng thông tin xuất hiện trong đầu bạn. Ở trên cho thấy bạn đã đạt được tài năng cấp C. Kỹ năng tài năng có thể rút ngắn thời gian chín của cây trồng 50%. Đồng thời, dưới chân bạn xuất hiện một mảnh chỉ có khoảng 100 mét vuông. Một ốc đảo nhỏ mọc tùm. Ở giữa ốc đảo có một vũng nước nhỏ. Khi bạn nhìn vào vũng nước, trong đầu liền nhận được gợi ý. Suối nước nhỏ sản xuất một lượng nhỏ nước ngọt mỗi ngày. Mỗi mùa xuân thu nhỏ, có thể mở rộng diện tích ốc đảo 100 mét vuông. Ở dưới ốc đảo là một cái cây có đường kính hơn 1 mét. Cây Pearl Beauty cơ nhiều lá. Ngoài ra còn có một ngôi nhà tranh cũ dưới bóng cây. Bên trong chỉ có một cái rìu đá và một quyển sổ tay sinh tồn. Bạn mở hướng dẫn sử dụng sinh tồn. Trang chủ hiển thị đếm ngược ngày 11 giờ 56 phút 38 giây. Sau khi mở trang đầu tiên là giao diện xây dựng. Bên trong có nhiều lựa chọn xây dựng, nhưng chủ yếu là màu xám. Điều kiện nâng cấp từ nhà tranh lên nhà gỗ. Cũng trên trang này, cần gỗ 200, đá 50, cam thảo 50 cộng với một kho báu cấp F. Sau khi nhìn thấy điều kiện nâng cấp, tim bạn lạnh hết rồi. Ốc đảo của mình nghèo khó, trừ khi chặt cây dương duy nhất. Nếu không thì đi đâu để thu thập nhiều gỗ như vậy? Vấn đề là chặt cây. Người có thể bị phơi nắng chết không biết. Nước duy nhất, nguồn sẽ sớm bốc hơi. Chỉ riêng gỗ đã có thể tự giết mình, chưa kể còn phải hiến tế một báu vật cấp F nữa. Sinh tồn sách một trang 2, kênh giao dịch thế giới và kênh giao dịch khu vực. Bên trong trống rỗng không có gì. Trang thứ 3 là giao diện bạn bè và trò chuyện riêng tư. Trang 4 là kênh chat thế giới. Tổng cộng có 7,8 tỷ người. Tất cả người của Bluestar đều ở đây. Nhưng bên trong tạm thời cấm nói chuyện. Phía sau kênh trò chuyện chủng tộc còn có trò chuyện khu vực. Có tổng cộng 10.000 người đang trò chuyện ở đây mà không có giới hạn. Lúc này khu vực trò chuyện đang nhanh chóng trải màn hình. Tôi vừa nghe thấy một giọng nói rằng anh ấy là Bluestar. Tôi vẫn chưa thức dậy à? Đó thực sự là Bluestar Master. Tôi đã nhận được lời cầu nguyện của anh ấy. Cấp 1. Tôi cũng nhận được 7 vâu. Tôi bị ném xuống tảng băng. Mẹ Lan Tâm tặng tôi một bộ chăn lông vũ cấp tỉnh. Tôi được cấp một giếng nước loại F, lại không bao giờ khô. Sau khi xem mọi người trò chuyện bạn mới biết, hóa ra những thăng trầm của mỗi người đều khác nhau. Hầu hết đều là hàng hóa cần cấp trong môi trường hiện tại. Lớp chủ yếu là F và 1. Địa cấp đều rất ít, cho đến nay vẫn chưa thấy một lớp C nào. Người ta đoán rằng mẹ của Lan Tâm đã tự làm nông nghiệp trên sa mạc, cho nên mới cho mình tài năng nông nghiệp cấp C. Dù sao tài nguyên sa mạc xếp hạng ngay cả cỏ cũng không mọc mấy cây. Chỉ có nông nghiệp mới có thể tự cung tự cấp. Và trồng cần công thức nấu ăn, vườn ươm và hạt giống và phân bón. Phía bắc và phía nam của ốc đảo này, phía tây đều là một mã bình xuyên. Chỉ có một ngọn đồi ở phía đông. Vì vậy, bạn đã mang theo nhà hàng và hướng dẫn sinh tồn. Đi về phía đông. Vừa ra khỏi ốc đảo, anh đã học được sức mạnh của sa mạc. Ánh nắng độc hại chiếu vào người. Cho dù có quần áo ngăn cản, da cũng bị giảm nắng như kim châm chích. Cát vàng nóng dưới chân vừa nóng vừa khó đi. Ánh sáng trực tiếp của mặt trời cộng với nhiệt phản xạ của cát, nhiệt độ cơ thể ít nhất cũng trên 50 độ. Cảm giác như đang ở trong lò nướng. Cứ như vậy đi bộ vất vả gần 20 phút. Bạn đột nhiên phát hiện cách đó không xa là hẻm núi cồn cát nhỏ. Có một cái dương kho báu bằng gỗ. Bạn nhanh chóng chạy đến trước dương kho báu để mở dương kho báu. Nằm máng lại là một hiện vật nông nghiệp. Hộp mở tổng cộng 3 món đồ. Tương ứng là một gói khăn kinh nguyệt, một đôi lụa đen và một thùng phân ủ bằng gỗ cao hơn 1 mét. Nhìn vào bảng điều khiển của thùng phân Cambosi, vốn còn có chút do dự bạn lập tức hạ quyết tâm trồng trọt. Đập nồi bán sắt cũng phải trồng trọt. Nửa tiếng nữa, cuối cùng anh đã mang cái thùng phân ủ nặng nề về hạt xanh. Sau đó lần đầu tiên lao đến bên vũng nước, làm ướt cơ thể bằng nước để làm mát. Sau đó nghỉ ngơi trong bóng râm, dùng áo khoác xé ra làm thành dải vải buộc vào dương kho báu, làm thành hình cái giỏ, lại dùng cây khô của cây hồ dương làm khung. Thu thập một ít cỏ dại trải lên trên, làm thành một cái lều nhỏ để che nắng và cố định trên hộp để chặn ánh sáng mặt trời. Sau khi làm những thứ này, bạn đổ một ít nước bổ sung độ ẩm trên đường, nhưng hộp uống nước không tiện. Bạn phải lấy ra một cái khăn kinh nguyệt ngâm đầy nước, có thể dùng để vắt nước uống, nó có thể được sử dụng để lau mặt và làm mát. Sau khi chuẩn bị xong mọi thứ, cậu lại rời khỏi quê CC. Đi về phía ngọn đồi phía đông, có nhà kho nhỏ che nắng, so với trước đây, nó rất khác. Mặc dù vẫn còn nóng, nhưng ít nhất đừng lo lắng về việc bị cháy nắng. Đi cả tiếng đồng hồ mới tới chân núi. Ngọn núi này chỉ cao khoảng 200 mét. Trên núi khắp nơi đều là những hòn đá nhỏ, chỉ có lạc đà, thực vật như xương rồng,
ngay cả một cái cây cũng không. Lúc này bạn bỗng nhiên phát hiện cách đó không xa có 3 con lạc đà đang nhàn nhã ăn cây xương rồng. Khi bạn nhìn vào con lạc đà lớn nhất, tôi nhanh chóng nhận được một số thông tin. Đây là một con lạc đà, cấp độ là S, là vua của lạc đà. 2 con lạc đà con còn lại là sinh vật bình thường, nhưng nó cũng khiến bạn nóng mắt. Nếu có thể lấy được một cái, không chỉ có thể giải quyết vấn đề bắt cũng có thể giúp vận chuyển vật tư. Chỉ là 3 con lạc đà này thật sự quá cao lớn, ngươi không dám khiêu khích. Ngay khi bạn định lặng lẽ rời đi, bỗng nhiên trước mắt sáng lên, chỉ thấy trên mặt đất khắp nơi đều là bột lạc đà khô. Một số thậm chí còn được xếp hạng S. Đây không phải là nguyên liệu phân bón làm sẵn sao? Bạn nhanh chóng đặt vali xuống, uống hết nước trong hộp, sau đó bỏ phân lạc đà cấp S vào hộp. Chỉ mất vài phút, bạn đã nhặt được một hộp đầy. Hơn 1 tiếng sau, bạn trở lại KCC, nhanh chóng bỏ phân lạc đà vào thùng phân trộn. Chỉ đóng nửa thùng, nhưng thông tin về thùng phân ủ cũng thay đổi. Nguyên liệu thô loại F đang lên men. Đếm ngược lên men 4 giờ 59 phút 59 giây. Dự kiến sẽ nhận được 5 đơn vị phân bón loại F. Thời gian lên men 5 giờ. Chắc chắn không thể ngồi chờ đợi. Bạn kéo cơ thể mệt mỏi, lần lượt lại chạy 4 chuyến lên đồi phía đông. 2 trong số đó chuyên chở đá. Tập hợp 50 đơn vị đá cần thiết để nâng cấp nhà gỗ. 2 chuyến còn lại vẫn là nhặt bột lạc đà. Sau khi bạn nhặt được 3 hộp, chân núi vẫn còn đầy bột lạc đà. Trong thời gian này, để so sánh phân bón thông thường và ép, sự khác biệt của phân bón, đặc biệt lên men một thùng bột lạc đà thông thường, kết quả làm bạn ngạc nhiên. Phân bón thông thường có thể tăng năng suất cây trồng thông thường lên 20%, giảm thời gian trưởng thành 20%. Khi phân bón loại ép được sử dụng trên cây trồng loại ép, tiền thưởng vẫn là 20% nhưng được sử dụng cho cây trồng thông thường. Tiền thưởng là tăng gấp đôi trực tiếp, đạt đến đáng kinh ngạc 40%. Thời gian chín của hạt giống thông thường là 7 ngày. Nếu việc bổ sung tài năng và phân bón có thể được xếp chồng lên nhau, 7 ngày đó, thời gian trưởng thành sẽ được rút ngắn xuống còn 16,8 giờ. Người khác 7 ngày nhận một lần, tự mình có thể nhận hàng tháng. Bạn càng nghĩ về nó, bạn nóng lòng muốn bắt đầu trồng trọt ngay lập tức. Nhưng mình chưa có công thức, vườn ươm và hạt giống. Bạn nghĩ xem bạn nên đổi lấy cái gì? Hiện tại vật tư mình có tổng cộng có nhà ăn, đá 50 đơn vị, khăn kinh nguyệt nửa gói, tơ đen một đôi, phân bón thông thường 5 đơn vị, phân bón loại ép 5 đơn vị, nhưng không còn nhiều nước. Trong đó giá trị nhất chỉ có phân bón. Vậy, bạn quyết định dùng phân bón để đổi lấy hạt giống và công thức nấu ăn. Như vậy nếu đoán không sai, bắt đầu từ ngày mai sẽ có một nguồn thức ăn ổn định. Nghĩ đến đây, bạn mở hướng dẫn sử dụng sinh tồn và vào kênh giao dịch khu vực, nhưng vào xem, hầu hết đều là đơn hàng treo để mua thực phẩm, có rất ít người bán thực phẩm. Nhanh chóng tìm kiếm từ khóa phân bón, phát hiện cũng có rất nhiều người đang mua phân bón, nhưng chủ yếu là đổi bằng gỗ và đá. Bán phân bón thì không có cái nào. Nhìn thấy điều này, bạn ngay lập tức thở phào nhẹ nhõm. Có vẻ như thức ăn khan hiếm, nó cũng làm cho giá trị của phân bón tăng lên theo thủy chiều. Đó là tin tốt cho anh. Kết thúc kênh giao dịch, bạn nhanh chóng trở lại kênh trò chuyện. Tin thấy bên trong một mảnh buồn, bản thân da trắng đẹp, chân dài to, thành thạo các loại động tác khó. Ai cho ta một miếng ăn, ta làm bạn gái của hắn. 300g vòng cổ và nguyên chất đổi 500g thịt hoặc thực phẩm chủ yếu. Nếu có thức ăn, hãy nói chuyện riêng với tôi. Thật. Cái gì? Những thứ kỳ lạ đều có thể mở ra. Không có thức ăn. Đây có phải là nhịp điệu khiến mọi người chết đói không? Tôi tự hỏi, 10.000 người, ít nhất một nửa trong số đó ở trong rừng hoặc gần nước. Chẳng lẽ không ai lấy được trái cây, rau dại hay cá sao? Toàn bộ kênh trò chuyện bàn luận nhiều nhất là đồ ăn. Đại đa số mọi người đều là bán một ngày làm mát, hoặc là chặt gỗ, hoặc là đục đá, hoặc là thu thập các loại vật tư. Tôi đói cả ngày, nhưng lại phát hiện căn bản không mua được thức ăn. Thực phẩm vốn đã khan hiếm, giá cả tăng vọt. Khi bạn lạc lối, một người tên là Thái Khôn đột nhiên gửi một tin nhắn cực kỳ bùng nổ. Thịt cá bán 50g, đổi 50 đơn vị gỗ hoặc đá 100g. Mua các mặt hàng cấp ép khác nhau, tập trung nhận phân bón, giá cả dễ thương lượng. Tin nhắn đã được gửi đi rồi, lập tức khiến mọi người chảy màn hình. Bạn đã đói rồi, cũng nhanh chóng dùng ý nghĩ gửi tin nhắn cho Thái Khôn. Tôi có phân bón, bạn có thể đặt giá gì? Chỉ vài giây sau, tin tức của Thái Khôn liền trở về. Có tiện gửi thông tin sản phẩm không? Bạn trực tiếp gửi thông tin về phân bón thông thường. Sau đó Thái Khôn liền gửi đến cuộc gọi thoại. Sau khi nhận cả ngày, cuối cùng cũng tìm được anh trai. Phân bón của bạn định bán như thế nào? Cậu nghĩ đi, dùng giọng điệu thăm dò. Tất cả 150g thịt cá đổi một đơn vị phân bón đi. Tôi nhận kho báo gà ép cũng chỉ có 100g thịt cá. Giá của bạn quá cao. Một đơn vị phân bón có thể làm cho cây trồng chín sớm hơn 1 ngày rưỡi và cũng có thể thu hoạch thêm 20% thức ăn, không thấp hơn giá của kho báo gà ép. Và tôi là người duy nhất trên thị trường có phân bón. Vì vậy, tôi nghĩ mức giá này rất hợp lý. Người kia suy nghĩ vài giây, sau đó nói như thế này. Tôi có thể cho 150g thịt cá, nhưng anh phải cung cấp cho tôi 10 đơn vị mỗi ngày. Bạn không muốn thì từ chối. Có thể sản lượng phân bón rất thấp, và tôi cũng phải tự dùng. Tối đa có bao nhiêu có thể đồng đều cho bạn. Hai bên thương lượng nửa ngày. Cuối cùng bạn dùng 5 đơn vị phân bón thông thường, đổi một con cá biển, trọng lượng khoảng hơn 600kg. Sau khi giao dịch xong, bạn tiếp tục đổ. Bạn ơi, bạn nhận. Chắc chắn có công thức nấu ăn và vườn ươm trong tay phân bón. Có bao nhiêu cái không? Nếu có thì cho tôi mấy cái. Thái Khôn cười ha ha. Có thể là có thể, tùy thuộc vào bạn đổi gì. Cậu cũng không nói chuyện, gửi trực tiếp thông tin về phân bón F7. Thái Khôn lúc này liền bùng nổ một câu chửi thề. Trong tay ngươi lại có thứ tốt như vậy, sao vừa rồi không lấy ra? Thỏa thuận, từng cái một.
Thái Khôn chần chờ vài giây sau. Từ từ, tối đa tôi chỉ có thể cho bạn một công thức nấu ăn và 2 vườn ươm, thứ này quá hiếm. Cũng rất quý giá, cho dù tôi đổi thịt cá cũng không đổi được nhiều. Kỹ năng thiên phú của bạn chỉ có thể sử dụng mỗi ngày một lần. Nguyên khí một khối là đủ rồi. Vì vậy, bạn vội vàng cảm ơn bạn. Tạm thời đủ rồi. Đừng cảm ơn, tôi cũng có điều kiện. Phân bón thông thường thì thôi, nhưng phân bón F7, mỗi ngày ít nhất cho tôi 5 đơn vị. Những lời của Thái Khôn khiến bạn cười. Phân bón F7 cần nguyên liệu thô loại F. Hơn nữa số lượng cần còn rất nhiều. Nếu bạn có thể tự sản xuất nguyên liệu, tôi có thể chia đôi với bạn. Thực sự cần nguyên liệu thô cấp S, tất nhiên rồi, nếu không thì làm sao có thể là cấp S. Bạn tiếp tục ngã. Vẫn là câu đó, chỉ có thể nói bên này tôi có bao nhiêu. Có thể cho bạn một ít. Chủ yếu là do sản lượng quá thấp. Nếu không tôi cũng muốn đổi thêm đồ. Tiếp theo hai bên lại một phen qua lại mặc cả. Cuối cùng bạn dùng 4 đơn vị phân bón loại F, đổi một công thức và 2 vườn ươm. Thêm 4 con cá, trọng lượng khoảng 2.300g. Với những thứ này, hiện nay trồng trọt chỉ còn thiếu hạt giống. Vì kênh giao dịch không có hạt giống để bán. Vậy, bạn cũng chỉ có thể lên kênh chat hét lên một tiếng. Cá thay hạt giống, tin nhắn trò chuyện riêng tư có hàng vừa được gửi đi không lâu. Tin nhắn riêng tư và xác minh bạn bè, trực tiếp làm được 99 cái. Sau khi sàng lọc, bạn thuận lợi tìm một tin nhắn bán hạt giống lúa vùng cao. Vậy là bạn đổi 450g thịt cá lấy 10 hạt gạo vùng cao. Hạt giống cấp thường. 7 ngày trưởng thành một lần. Điều làm bạn ngạc nhiên là gạo vùng cao trên thế giới này to bằng một quả trứng gà. Một viên cũng có ít nhất 30g, chỉ là không biết sản lượng như thế nào. Nếu có thể giống như Lan Tâm, mỗi tay gạo đều có hàng trăm hạt. Cậu nghĩ cậu sẽ cười khi nằm mơ. Có công thức nấu ăn cũng mua được hạt giống. Bạn không thể chờ đợi để bắt đầu làm nông nghiệp. Giống trồng công thức là 10 hạt giống. Có thể đặt ở bất cứ đâu. Công thức này liên quan đến việc trồng trọt của bạn. Chắc chắn không thể đặt bên ngoài. Vì vậy, bạn đặt nó trong góc phòng, sau đó hằn 10 cái vào hạt giống để trồng, sau đó bón phân và tưới nước bằng phân bón máy ép. Cuối cùng sử dụng kỹ năng tự nhiên để làm việc chăm chỉ. Sau khi làm xong việc này, bạn liền thần sắc khẩn trương kiểm tra tính chất của công thức nấu ăn. Nhìn thấy đếm ngược thu hoạch chỉ có 16, 47. Trái tim kích động của bạn sắp nổ tung rồi. Kỹ năng thiên phú của mình quả nhiên có thể cùng AC. Hiệu quả của phân bón lấp xếp chồng lên nhau, đặt cả hai lại với nhau. Thời gian trưởng thành của hán đạo trực tiếp rút ngắn 90%. Đối với một bài hát mỗi ngày đạt đến nỗi kinh hoàng. Và bởi vì tất cả mọi người đều vừa mới được đưa vào thế giới này, giá thực phẩm cao, tôi em rằng nó sẽ kéo dài một thời gian nữa. Giá cả và tốc độ thu hoạch điên cuồng như vậy, bản thân hoàn toàn có thể điên cuồng tích trữ vật tư, mua tất cả các loại kho báu, trong khi xây dựng lợi thế, hoàn toàn xa cách với những người khác, không hề phóng đại. Từ ngày mai khi lần đầu tiên thu hoạch hán đạo, tự mình sẽ hoàn toàn thực hiện được tự do ăn uống. Mục tiêu nhỏ không lo lắng về vật tư. Lúc này mặt trời đã lặn, sa mạc nóng bức, nó trở nên lạnh. Vì vậy, bạn dự định làm một nồi súp cá để sưởi ấm. Bạn trực tiếp lấy ra 2 con cá, sau đó trên thị trường giao dịch mua một bộ xông nồi và một đống thức ăn vụn. Sau khi đánh nửa nồi nước bằng nồi gốm, bạn lại đốt lửa trại trong ngôi nhà tranh. Trong khi đun sôi nước, nhanh chóng xử lý vảy cá và nội tạng. Trong quá trình xử lý cá, bạn bỗng nhiên nghĩ đến sự chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm trên sa mạc lớn, sợ là bị cảm lạnh. Nghĩ đến đây lại vào kênh giao dịch, muốn mua chút men hay gì đó, hóa ra trên thị trường không có. Bạn đành phải gửi tin nhắn trên kênh chat. Bộ đồ giường có thể đổi bằng thịt cá, báo giá trò chuyện riêng tư có hàng. Tin nhắn vừa gửi đi thì mọi người bắt đầu điên cuồng trải màn hình. Có cầu xương cá, còn có cầu vảy cá và nội tạng. Tôi thấy bạn rất sốc. Lúc này một tin nhắn đột nhiên thu hút sự chú ý của bạn. Tôi có một kho báu cấp S, chỉ cần đưa cho tôi vảy cá và nội tạng, kho báu là của bạn. Nhìn thấy tin nhắn này, bạn nghĩ rằng bạn đã bị lóa mắt. Kho báu cấp S chắc chắn là tồn tại hàng đầu hiện nay. Thậm chí có thể để một người cất cánh tại chỗ. Nghi ngờ gã tên Liễu Thiên Khí này có phải đang trêu mình không? Ngay khi bạn do dự, Liễu Thiên Khí trực tiếp gửi thông tin kho báu đến đây. Mở ra xem một chút, bạn lập tức chết lặng. Đồ tạo tác kỳ lạ quá, và những thứ rác rưởi cũng xứng đáng được gọi là kho báu. Thảo nào Liễu Thiên Khí mở giá thấp như vậy. Nhưng bạn chợt nghĩ, nâng cấp nhà tranh lên nhà gỗ, vừa vặn cần thu thập một kho báu cấp S. Dùng loại bẫy rác này là vừa phải. Nghĩ đến đây, chỉ cần lấy vảy cá và nội tạng của 2 con cá, tất cả giao dịch cho Liễu Thiên Khí, nhân tiện còn đem đuôi và cánh cá không thích ăn tặng cùng nhau. Liễu Thiên Khí sau khi xác nhận giao dịch mới phát hiện những gì bạn cho rõ ràng là quá nhiều trọng lượng. Sau 3 lần từ chối mới phải nhận. Cảm ơn sếp. Thực sự cảm ơn bạn đã cho tôi rất nhiều thức ăn sau này. Tôi nhất định sẽ trả ơn cô. Sau khi hoàn tất giao dịch, bạn lại đổi gỗ không ngừng nghỉ. Đá và cam thảo mỗi loại 500 đơn vị. Khi mọi thứ đã sẵn sàng, bạn mở hướng dẫn sử dụng sinh tồn và xác nhận nâng cấp. Sau một tia sáng trắng, nâng cấp vật tư cần thiết cùng với những viên đá tròn biến mất. Khoảnh khắc tiếp theo, ngôi nhà tranh nhỏ bị rò rỉ không khí biến mất ngay lập tức. Thay vào đó là một ngôi nhà gỗ với tường gỗ rắn, diện tích khoảng 30 m². Nhà tranh lớn hơn gấp đôi, ở giữa có một cái lò sưởi bằng đá. Bên tay phải là một đống cỏ khô, có thể dùng để ngủ. Mặc dù vẫn rất đơn giản, nhưng nó rất an toàn. Vậy, giao diện chat riêng đột nhiên nhảy ra một tin nhắn. Chúc mừng người chọn có thể tiếp cận. Hãy là người giỏi thứ 631,252 được nâng cấp lên nhà gỗ. Hàng triệu người đầu tiên sẽ nhận được một chiếc dương kho báu bằng gỗ. Khoảnh khắc tiếp theo trước mặt xuất hiện một kho báu bằng gỗ tỏa ra ánh sáng.
Chiếc dương còn có dương kho báu nữa. Sau một bất ngờ ngắn ngủi, bạn nhanh chóng mở hộp gỗ ra, nhận được tổng cộng 4 mặt hàng để đưa lên thanh. Dao chìa khóa đen, bàn gỗ cộng với một tấm chăn tự làm nóng. Trong đó tấm thảm tự nhiệt là một báu vật cấp S, nhiệt có thể hấp thụ, tăng cường 5 lần phát hành ra và có thể điều chỉnh công suất giải phóng. Sau khi đọc hướng dẫn về chăn tự làm nóng, bạn không thể không đánh giá thấp. Đây không phải là phiên bản nâng cấp của chăn điện sao? Đến đúng lúc. Mấy ngày nữa chất lỏng chắc chắn sẽ dùng được. Sau khi cất đồ đi, bạn dự định tiếp tục nâng cấp nhà gỗ. Chỉ cần mở hướng dẫn sử dụng sinh tồn để xem. Mọi người đều ngốc. Tập tiếp theo của ngôi nhà đá cần tổng cộng 1000 viên đá, gỗ 300 vôi 100, cộng thêm 5 kiện ép và kho báu. 5 cái ép 7 kho báu nhà dứt khoát trực tiếp cướp đi. Nhưng phải nói, nâng cấp nhà đá tuy tốn kém, nhưng giá trị tuyệt đối. Nhà gỗ chỉ là một căn phòng trống. Nhà đá không chỉ có phòng ngủ và nhà bếp, và mang theo sân và hàng rào của riêng bạn. Quan trọng nhất là, ngoài ra còn có một cái có thể lưu trữ rất nhiều mặt hàng. Chỉ tiếc là thức ăn ngon, nhưng không thể nâng cấp trong thời gian ngắn. Cô lắc đầu, trước tiên xem có thể nhận được chăn không. Ngay lập tức bạn lại vào kênh trò chuyện để bắt đầu tin nhắn thịt cá. Nhận chăn có ai ra chăn không? Nếu không có thì tạm thời không nhận nữa. Tin nhắn được gửi đi. Đúng như dự kiến, không nhận được chăn. Nhưng lại bất ngờ biết được, mọi người nâng cấp lên nhà gỗ sẽ nhận được một số là danh từ khi nâng cấp lên nhà gỗ. Chỉ có hàng triệu người đầu tiên mới có số hiệu. ID được đánh số gửi tin nhắn tự động đặt trên cùng trong 10 giây. Bạn cũng có thể thay đổi màu phông chữ. Sau khi nhìn thấy mấy chữ số 583.911 phía sau ID Liễu Thiên Khí, phía sau ID của bạn cũng có số 631.252. Chính là tên khi mình nâng cấp lên nhà gỗ. Bạn không thể không cảm thán. Vốn tưởng rằng Liễu thời tiết ngay cả cơm cũng không ăn được, không ngờ lại còn hơn cả chính mình. Tiếp theo, cậu sẽ tiếp tục làm bữa tối. Nhưng mà vừa đánh 2 con cá xong phát sóng, bên ngoài phòng bỗng nhiên truyền đến một tiếng động bất thường. Nằm xuống khe cửa và nhìn ra ngoài, chỉ thấy dưới ánh trăng sáng, mười mấy cái xương gầy, sói cát với đôi mắt màu xanh lá cây đang đi vòng quanh căn nhà gỗ. Nhưng sau vài vòng, có lẽ là phát hiện không có lỗ hổng có thể cho họ vào, mấy con sói cát sớm bắt đầu sử dụng răng sắc và móng vuốt phá hủy tường gỗ. Nghe tiếng kêu liên tục, bạn chỉ cảm thấy tê da đầu thôi, lưng toát mồ hôi lạnh, lo lắng tường gỗ sẽ sớm bị móc ra một cái lỗ lớn. Sau đó mười mấy con sói cát xông vào, tự ăn đến tận xương vụn cũng không còn sót lại. Thời gian không biết đã qua bao lâu, tiếng sói cát phá tường rèm đột nhiên dừng lại. Bạn vội vàng nằm sấp trên khe cửa nhìn ra ngoài. Lúc này mới phát hiện không biết khi nào, hàng chục con sói cát đã rời khỏi ốc đảo. Bạn ngã xuống đất, thở hổn hển. Chậm hơn 10 phút mới cuối cùng cũng bình phục được. Sau đó thì thầm, trong sa mạc cũng có sói. Xem ra mẹ Lan Tâm nói đúng. Tốt nhất là đừng ra ngoài vào ban đêm. Quá nguy hiểm. Lời vừa rơi tiếng Anh, bạn bỗng nhiên ngửi thấy mùi cáo cổ. Quay đầu nhìn đi, lúc này mới phát hiện súp cá thoát ly đã được nấu khô rồi. Sợ hãi bởi sói cát, bạn cũng không có ý chí nhàn rỗi. 2 miếng thì ăn thịt cá, sau đó nằm trên đống cỏ khô và ngủ. Ngày hôm sau khi tỉnh lại bên ngoài trời hơi sáng, bạn vô thức nhìn vào trang chủ của sổ tay sinh tồn, khám phá ngày hôm nay ngắn hơn hôm qua 2 tiếng, chỉ có 10 tiếng. Giảm thời gian ban ngày, có nghĩa là ít thời gian hơn để thu thập tài nguyên. Người vội vàng bắt lấy sư phụ. Đầu tiên là quan sát bên ngoài trong khe cửa. Sau khi phát hiện không có gì bất thường, lúc này mới dẫn sư phụ ra khỏi nhà gỗ. Sau đó nhìn thoáng qua là thấy bị phá hủy một bức tường gỗ và môn cưa trên mặt đất. Tin tốt là trên bề mặt tường gỗ trông có nhiều lỗ hổng. Thực ra chỉ là vỏ cây trên khúc gỗ bị xé ra. Thiệt hại có thể nói là rất nhỏ. Cậu vui vì tối qua đã nâng cấp căn nhà gỗ, nếu không thì nó sẽ sụp đổ. Nhà tranh bị rò rỉ không khí bốn phía. Chính mình lúc này sợ là đều biến thành trò sói rồi. Sau khi ăn một chút thịt cá, vậy là anh lấy nhà hàng và bình nước đào tối qua, mang theo hộp kho báu che nắng, lại nhặt một nắm cây ngải cứu ở ốc đảo. Sau đó đi về phía ngọn đồi phía đông. Hôm nay mặt trời vẫn tàn lụi, vừa tiếp xúc với ánh nắng mặt trời, da bị chảy nắng và đau đớn. Bạn nhanh chóng dùng xương cá còn sót lại đổi một chiếc mũ cỏ uốn khúc. Hơn 1 tiếng sau, cuối cùng anh cũng đổ mồ hôi dưới chân núi. Sau đó phát hiện 3 con lạc đà vẫn nhàn nhã ăn xương rồng dưới chân núi. Bạn đặt nhà hàng và dương kho báu xuống, sau đó cầm cây ngải cứu, sử dụng động tác nhẹ nhàng nhất để từ từ đến gần lạc đà. Bạn thật sự quá tham lam 3 con lạc đà này, nhưng lạc đà rất lớn. Overload cứng lên cùng chắc chắn là không được, phải chú ý đến chiến lược. Bạn có cây ngải cứu trong tay, khi đến gần cách lạc đà hơn 20 mét, 3 con lạc đà bỗng nhiên ngẩng đầu lên. Kiki nhìn cô bị Big Móc 3 đầu nhìn chằm chằm. Trong lòng bạn cũng có chút lo, nhưng một con lạc đà giò lớn cấp S và 2 con lạc đà thông thường, đáng để mạo hiểm. Nhanh chóng ổn định tâm trí và dừng bước. Một bên nhẹ nhàng lắc cây ngải cứu trên tay, trong khi nói xin chào bằng giọng tốt bụng. Xin chào, công ty chúng tôi đang tuyển lạc đà, quản lý ăn uống còn quản lý. Thời gian làm việc một ngày chỉ 12 tiếng, thỉnh thoảng còn có thể làm thêm ca nữa. Các cậu có muốn đến làm việc không? 3 con lạc đà đối diện chắc cũng hơi mạnh, không biết động vật 2 chân trước mắt. Cậu đang nói cái quái gì vậy? Nhưng không sao nếu bạn không hiểu. Cây ngải cứu mà thú 2 chân cầm tươi và ngon, chắc là ngon lắm. Vậy, 3 con lạc đà nhanh chóng kêu lên. Bạn lập tức mở to mắt, mặt không dám tin. Tôi chỉ muốn các bạn làm việc cho tôi, và các người muốn làm anh trai tôi. Được chứ? Cắt đi. 3 anh lạc đà, đây là thức ăn của công ty chúng tôi. Các bạn thường không hợp khẩu vị trong khi nói chuyện.
Bạn dùng động tác nhẹ nhàng đặt cây ngải cứu dưới chân, sau đó chậm rãi lùi lại khoảng cách an toàn. Lúc này anh mới thở phào nhẹ nhõm, xem ba chú lạc đà thích đồ ăn của công ty chúng tôi đến mức nào. Mùi thơm đó, chỉ cần có thể bắt được dạ dày của chúng, còn lo không lấy được trái tim của họ. Tâm trạng của bạn cũng rất vui vẻ. Sau khi nhặt một hộp đầy phân lạc đà, đi nhanh về phía ốc đảo.